Mỹ chỉ trích Trung Quốc yêu cầu các tàu khai báo ở Biển Đông là đe dọa tự do. Trung Quốc lo sợ vũ khí Mỹ rơi vào các nhóm cực đoan và cả Đài Loan. Taliban diễu hành chiến thắng trên hàng chục xe thiết giáp Mỹ. Ông Trump nói Tổng thống Biden nên xin lỗi và từ chức sau thảm họa rút quân. Liệu có khả năng ông Biden bị luận tội? Lốc xoáy, lũ quét đe dọa hàng triệu người Mỹ dù bão Aida đã suy yếu. Biểu tình phản đối chính phủ và Hoàng gia Thái Lan có nhiều bước ngoặt mới. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Lầu Năm Góc hôm qua 1 tháng 9 phản đối quy định mới của Bắc Kinh về bắt buộc gần như tất cả các tàu nước ngoài đến Biển Đông đều phải đăng ký với cơ quan hàng hải Trung Quốc. Mỹ gọi hành động của Trung Quốc là mối đe dọa nghiêm trọng đối với tự do hàng hải và thương mại. John Supple, phát ngôn viên Lầu Năm Góc khẳng định, Mỹ duy trì vững chắc lập trường rằng bất kỳ luật hay quy định nào của quốc gia ven biển đều không thể xâm phạm quyền tự do hàng hải và hàng không của tất cả các nước tuân theo luật pháp quốc tế. Những yêu sách chủ quyền biển bao trùm và vô lý, bao gồm trên Biển Đông, đang đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng đối với tự do trên biển, bao gồm quyền thương mại tự do và hợp pháp, quyền và lợi ích của các nước ven Biển Đông. Lầu Năm Góc khẳng định như trên vào 2 ngày sau khi Trung Quốc đưa ra yêu cầu mới có hiệu lực từ 1 tháng 9, đòi hỏi các loại tàu lặn, tàu hạt nhân, tàu chở vật liệu phóng xạ, tàu chở dầu, hóa chất, khí đốt, các chất độc hại và những tàu được coi là mối đe dọa với an toàn giao thông hàng hải của Trung Quốc phải khai báo trước khi tiến vào Biển Đông. Quy định của Trung Quốc được các bên xem là trái với luật pháp quốc tế. Theo Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS, tàu thuyền của tất cả các quốc gia đều được hưởng quyền đi qua vô hại trong lãnh hải mà không làm phương hại đến hòa bình, trật tự hay an ninh của quốc gia ven biển. Trong chuyến thăm Việt Nam hồi tuần trước, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris nhấn mạnh khu vực cần phải cùng nhau chống lại yêu sách chủ quyền phi lý và thái độ hung hăng của Trung Quốc trên Biển Đông. Chúng ta phải tìm cách gây áp lực và tăng cường áp lực đối với Bắc Kinh để buộc họ tuân theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, đồng thời thách thức những hành vi bắt nạt và yêu sách chủ quyền biển quá mức phi lý. Các nhà quan sát đang đặt ra câu hỏi, liệu Bắc Kinh có đủ khả năng thi hành điều luật mới, vốn bị Mỹ và nhiều nước khác xem là phi lý và bất hợp pháp hay không? Dù vậy, ông Paul Pedroso, giáo sư về luật xung đột vũ trang và luật pháp quốc tế tại trường cao đẳng chiến tranh Hải quân Mỹ, cảnh báo rằng hành động của Trung Quốc đang làm xói mòn ổn định của khu vực. Chuyên gia cho rằng chiến lược của Bắc Kinh là muốn tấn công vào trật tự quốc tế, bắt nạt các nước hàng xóm, tăng cường hành động bành trướng và củng cố kiểm soát các vùng biển và lãnh thổ tranh chấp. Trung Quốc đang thử thách cộng đồng quốc tế, thăm dò sự phản ứng đối với điều luật mới, trích lời giáo sư trường Hải quân Mỹ cho biết. Mới đây, Trung Quốc kêu gọi chống lại việc mua bán vũ khí trái phép đang có chiều hướng gia tăng, đồng thời ngầm phản đối việc Mỹ bán vũ khí cho Đài Loan. Cụ thể, ông Li Song, đại sứ Trung Quốc về các vấn đề giải trừ quân bị, đã phát biểu trước Hội nghị Hiệp ước buôn bán vũ khí ATT của Liên Hợp Quốc tại Geneva rằng chúng tôi ủng hộ cộng đồng quốc tế tiến hành mọi biện pháp cần thiết để duy trì quy định về mua bán vũ khí quốc tế, đồng thời chống lại các hành vi chuyển giao vũ khí trái phép. Mặc dù ông Li không nói rõ, nhưng báo South China Morning Post cho rằng ở thời điểm hiện tại, đại sứ Trung Quốc muốn đề cập tới cuộc chuyển giao quyền lực hỗn loạn ở Afghanistan khi Taliban đang muốn thành lập chính phủ mới. Taliban cũng đã nắm giữ hàng loạt vũ khí và khí tài của Mỹ, một phần do Lầu Năm Góc bỏ lại, một phần tước đoạt từ quân đội chính phủ Afghanistan. Điều này dấy lên lo ngại Taliban có thể mua bán, trao đổi các vũ khí hiện đại với nhiều tổ chức cực đoan thân cận, bao gồm cả Al-Qaeda. Ngoài ra, Bắc Kinh từ lâu đã bày tỏ lo ngại sau khi Mỹ và đồng minh rút quân, Afghanistan có thể trở thành nơi dung dưỡng chủ nghĩa cực đoan. Điều này làm tổn hại cho các dự án khổng lồ mà Bắc Kinh đầu tư vào Trung Á, cũng như đặt ra các thách thức an ninh mới ở khu tự trị Tân Cương. Mặt khác, đại sứ Trung Quốc Li Song còn tuyên bố phản đối bất kỳ quốc gia nào bán vũ khí cho thế lực đòi ly khai, sử dụng các thương vụ vũ khí như công cụ chính trị để can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ của Trung Quốc, đe dọa hòa bình và ổn định khu vực. Được biết, hồi tháng trước, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã thông báo gói bán vũ khí đầu tiên của họ cho Đài Loan, trị giá 750 triệu đô la, nhằm giúp hòn đảo tăng sức phòng vệ chống lại đối thủ hùng mạnh ở bên kia eo biển. Trong khi đó, ở Afghanistan, Taliban đang nôn nóng thu phục thành trì kháng chiến cuối cùng. Một thủ lĩnh Taliban tuyên bố các chiến binh đã bao vây toàn bộ vùng thung lũng Panjshir và kêu gọi quân nổi dậy hãy bỏ súng xuống để tiến hành đàm phán hòa bình.
Kể từ khi Kabul rơi vào tay Taliban hôm 15 tháng 8, trên toàn bộ lãnh thổ đất nước chỉ còn duy nhất vùng núi cao hiểm trở Panjshir là nằm ngoài tầm kiểm soát của lực lượng Hồi giáo. Nơi đây có hàng ngàn tay súng thiện chiến được dẫn dắt bởi ông Ahmad Massoud, con trai của một cựu thủ lĩnh chống quân đội Hồng quân Liên Xô năm xưa. Phát ngôn viên Taliban cho biết, Tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan là ngôi nhà cho tất cả người dân Afghanistan, đồng thời kêu gọi phe đối lập hãy buông súng đầu hàng. Tuy nhiên, trước đó, vào tối thứ Hai, lực lượng Taliban đã đụng độ ác liệt với nhóm quân kháng chiến ở thung lũng. Trận giao tranh khiến ít nhất 7 chiến binh Taliban vong mạng. Phía ông Abbas Massoud cho biết, việc đụng độ diễn ra trên đường vào thung lũng. Taliban đã khai chiến trước, đột kích vào nhiều căn cứ ở quân kháng chiến. Theo Reuters, bất chấp Taliban đã bao vây phe đối lập ở thung lũng Panjshir, hai phía vẫn án binh bất động. Ngoài các vụ đụng độ bất thình lình, thì đôi bên cũng không muốn đàm phán, cũng chưa sẵn sàng cho cuộc chiến toàn diện. Video của người dân địa phương quay tại thành phố miền Nam Kandahar hôm qua 1 tháng 9 cho thấy chiến binh Taliban đã lái xe thiết giáp Mỹ diễu hành ăn mừng chiến thắng. Những lá cờ trắng của Taliban đã bay phấp phới trên chiếc xe Humvee hay chiếc xe thiết giáp SUV của quân đội Mỹ, với điều kiện gần như hoàn hảo. Taliban còn biểu diễn bay lượn với trực thăng Black Hawk, cũng mang lá cờ trắng tung bay khi lướt qua cuộc diễu hành ở Kandahar, thành phố lớn thứ hai của Afghanistan. Tuy nhiên, thủ lĩnh Taliban đang đứng trước khủng hoảng to lớn về điều hành đất nước Afghanistan sau khi phương Tây rút quân. Hiện nhiều nhà tài trợ nước ngoài đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về thảm họa nhân đạo. Trong khi đó, Taliban suốt 2 tuần qua chưa chính thức công bố kế hoạch thành lập chính phủ mới. Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump gần đây khẳng định Nhà Trắng nên ném bom Taliban nếu không trả lại khí tài hạng nặng chiếm được từ quân đội Mỹ. Ông Trump còn nói, cách quân đội rời khỏi Afghanistan là nỗi nhục quốc gia, vì vậy Tổng thống Joe Biden cần đưa ra lời xin lỗi đến cộng đồng quốc tế. Cụ thể, ông Trump cho biết trong cuộc phỏng vấn với đài Fox hôm thứ Ba rằng, việc Tổng thống Biden chỉ đạo rút quân thực sự là một thảm họa, bởi vì Taliban đã yêu cầu nước Mỹ rời đi, đặt ra thời hạn và Washington làm theo đúng như vậy. Ông Trump bày tỏ sự ủng hộ đối với lá thư của 90 cựu quan chức cấp cao quân đội Mỹ, yêu cầu các tướng lĩnh đương nhiệm phải từ chức, gồm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lloyd Austin và Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley. Và ông Trump cho rằng, hơn ai hết, Tổng thống Biden nên là người đầu tiên rời nhiệm sở sau thảm họa rút quân ở Afghanistan. Ngoài ra, cựu Tổng thống Mỹ cho biết thêm, tôi nghĩ điều tốt nhất là ông Biden nên xin lỗi người Mỹ, xin lỗi cộng đồng quốc tế, cả thế giới xứng đáng có được lời xin lỗi này. Ngược lại, trong bài phát biểu lần đầu tiên sau khi Mỹ hoàn thành rút quân, ông Biden cho biết 90% công dân Hoa Kỳ muốn rời đi đều đã đạt được nguyện vọng của mình. Tổng thống Mỹ nhận trách nhiệm cho cuộc không vận hỗn loạn ở Afghanistan, nhưng nói rằng đó là phương án tốt nhất mà chính quyền của ông có thể lựa chọn. Đồng thời, ông Biden còn chỉ trích sự kém cỏi của chính quyền cựu Tổng thống Ghani vì nhanh chóng đầu hàng Taliban. Ông cũng nhấn mạnh vai trò của cựu Tổng thống Donald Trump khiến Mỹ và đồng minh phải rút quân khẩn cấp. Ông Biden cho hay, thỏa thuận mà Trump ký với Taliban có điều kiện phóng thích 5.000 tù nhân hồi năm ngoái, bao gồm một số chỉ huy chiến tranh của Taliban. Khi tôi tiếp quản chính phủ, Taliban đã đạt được năng lực quân sự mạnh mẽ nhất kể từ năm 2001, nhờ đó kiểm soát và giành thế chủ động trên một nửa lãnh thổ Afghanistan. Liên quan đến làn sóng chỉ trích và kêu gọi Tổng thống Biden từ chức, và hôm qua 1 tháng 9, lãnh đạo phe Cộng hòa ở Thượng viện Mitch McConnell cho biết đảng của ông sẽ không nỗ lực tiến hành luận tội ông Biden, thay vào đó cho rằng cuộc bầu cử giữa kỳ vào năm sau chính là bài kiểm tra đối với chính phủ. Tổng thống sẽ không bị loại bỏ khỏi ghế của ông ấy. Trích lời Thượng nghị sĩ McConnell, ông nói thêm, sẽ không có phiên xử luận tội. Tuy nhiên, hiện giờ, đảng Dân Chủ đang giành đa số ghế ở Hạ viện và nhỉnh hơn xích sao về số ghế ở Thượng viện. Điều đó sẽ không tiếp tục diễn ra. Theo tờ The Hill, bình luận của ông McConnell đưa ra sau khi một số nhà lập pháp đảng Cộng hòa ở lưỡng viện yêu cầu luận tội ông Biden hoặc thậm chí bãi nhiệm Tổng thống do sự chỉ đạo rút quân đầy hỗn loạn ở Afghanistan. Sau khi phe Dân Chủ đã 2 lần luận tội ông Trump vào năm 2020 và 2021, nhiều chiến lược gia đảng Cộng hòa dự đoán nếu đảng này giành lại đa số ghế ở lưỡng viện, rất có thể họ sẽ kêu gọi luận tội ông Biden. Mưa bão trút xuống xối xả vào hôm qua 1 tháng 9 đã làm tàn phá nhiều vùng Tây Ban Nha, các thị trấn ngập lũ, hàng ngàn người phải sống trong cảnh mất điện. Nhiều tuyến đường bộ, đường sắt bị gián đoạn. Cơn bão mạnh lên do nhiệt độ và độ ẩm cao, hiện đang tấn công nghiêm trọng thị trấn ven biển Alcana ở vùng Catalonia phía đông bắc. Trên đường phố, các ô tô và đồ nội thất của người dân bị dòng lũ cuốn trôi, cây cối ngã đổ. Lực lượng cứu hộ đã phải cứu hàng chục người mắc kẹt trong các phương tiện và nhà cửa ngập nước. Hiện chưa có báo cáo thương vong.
Tuy vậy, hai người đã bị hạ thân nhiệt khá nghiêm trọng và có đến 350 cuộc gọi cầu cứu chỉ trong mấy tiếng đồng hồ. 3 ngày sau khi siêu bão Ida tàn phá vùng ven biển ở hai bang Louisiana và Mississippi, tàn dư của cơn bão vẫn đang gây nguy hiểm cho hàng triệu người. Các trận lốc xoáy đã liên tiếp xuất hiện ở các bang Maryland và New Jersey khi bão tiến lên phía Bắc. Ngoài ra, còn có lũ cuốn, lũ quét và mưa xối xả như trút nước. Thành phố New York và miền Bắc bang New Jersey đã ban hành tình trạng lũ khẩn cấp vào tối thứ Tư 1 tháng 9. Sáng hôm đó, một trận lốc xoáy can quét thành phố Annapolis, bang Maryland, tàn phá các đường dây tải điện, làm hư hại một sân vận động trường trung học và một số cơ sở kinh doanh nhỏ. Lính cứu hỏa cũng phải phản ứng khẩn cấp với nhiều trường hợp rò rỉ khí ga. Trong khi mưa bão bủa vây nhiều vùng nước Mỹ, cháy rừng thảm khốc vẫn chưa thể dập tắt ở các bang California và Nevada. Điều kiện gió lớn và thời tiết vô cùng khô hạn đã đặt ra thử thách chất chồng cho đội cứu hỏa. Họ đang vật lộn để ngăn ngọn lửa đe dọa các gia đình và cơ sở kinh doanh ở khu sinh thái nổi tiếng Hồ Tahoe. Khoảng 50.000 cư dân và du khách đã phải sơ tán, nhiều công trình bị lửa thiêu rụi, gió đang thổi lửa về hướng một khu resort trượt tuyết. Vì vậy, lính cứu hỏa đang sử dụng máy tạo tuyết để chặn đứng cháy rừng lây lan. Dù vậy, đến nay, vụ cháy rừng Condor nguy hiểm mới chỉ được kiểm soát 20%. Nó bùng lên từ giữa tháng 8 và đến nay đã thiêu đốt diện tích hơn 82.000 hectare. Ngoài ra, bang California còn chứng kiến hơn 20 vụ cháy rừng khác. Theo đó, mùa hè năm nay là đợt cháy rừng gây thiệt hại lớn nhất nhì trong lịch sử tiểu bang. Điều kiện quá nóng và khô hạn khiến cháy rừng khó dập tắt. Nguyên nhân được cho là biến đổi khí hậu. Tài xế tàu hỏa Đức đang tiến hành cuộc đình công lớn nhất năm do bất đồng kéo dài về vấn đề lương. Cuộc đình công diễn ra vào hôm qua 1 tháng 9 và dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 7 tháng 9. Các tuyến tàu vận chuyển hàng hóa đã bị đình trệ, hành khách cũng sẽ gặp khó khăn khi muốn di chuyển bằng đường sắt kể từ hôm nay. Các bác tài yêu cầu tăng lương 3,2% và có thêm trợ cấp khi làm việc giữa khủng hoảng Covid-19. Hãng đường sắt lớn nhất nước Đức, Deutsche Bahn, nói rằng có thể tăng lương, tuy nhiên hai bên không đạt được thống nhất chung. Một người phát ngôn nói rằng tập đoàn đã đưa ra đề nghị với phía công đoàn người lao động, nhưng không thể nào trả mức lương cao quá mức. Tại Thái Lan, ông Thanath Thanakithamnuay vốn nổi tiếng với những chiếc siêu xe và lòng trung thành tuyệt đối với hoàng gia. Nhưng gần đây, gió đã đổi chiều và ông Thanath tham gia làn sóng biểu tình kêu gọi Thủ tướng Prayut Chan-o-cha từ chức và đòi cải tổ hệ thống dân chủ. Đây là một động thái rất đáng chú ý cho thấy cuộc biểu tình chống chính phủ ở Thái Lan đã lan rộng và tiến lên một nấc thang căng thẳng mới. Ông Thanath, 29 tuổi, đã bị mù vĩnh viễn ở mắt phải do hơi cay của cảnh sát trong cuộc biểu tình hồi tháng trước, cho biết rằng nhìn thấy một thủ tướng thiếu năng lực rất có hại cho sức khỏe tinh thần của người dân. Việc đổi phe của ông Thanath phản ánh sự tức giận của nhiều người dân Thái Lan về cách chính phủ ứng phó tệ hại trước làn sóng bùng phát dịch mới, khiến kinh tế suy sụp và hơn 12.000 người qua đời vì Covid-19. Sự tham gia của đông đảo tầng lớp xã hội cũng chính là một bước ngoặt thay đổi của phong trào biểu tình do sinh viên, lãnh đạo từ năm ngoái. Yêu cầu giới hạn quyền lực hoàng gia và phế truất Thủ tướng Prayut, một cựu tướng lĩnh quân đội, giành quyền điều hành đất nước từ năm 2014. Sau thời gian dài áp dụng lệnh phong tỏa nghiêm ngặt chống Covid-19, hiện giờ phong trào biểu tình đang trở lại mạnh mẽ trong vài tuần gần đây. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.